Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 121, sau khi La Phong nhờ Minh Dục lấy mạng Nặc Lam Sơn, một màn chiến đấu như tia chớp đã liền diễn ra. Rất nhanh, sau khi phá hủy những phi thuyền con, ngay lập tức Minh Dục đã liền tiến về phía phi thuyền của Nặc Lam Sơn. Chỉ trong tích tắc một đấm tung ra, Minh Dục đã liền phá hủy phi thuyền khổng lồ chỉ trong nháy mắt, khiến Nặc Lam Sơn sợ hãi. Sau một hồi võ mồm, thanh âm hắn ta vang lên nói: cá lớn nuốt cá bé là quy luật thép của vũ trụ, người không thay đổi được, Tương Thiên Thần cũng không thay đổi được. Còn Minh Dục chậm rãi bước tới, anh ấy như tia chớp lao tới, liền một tay bóp cổ Nặc Lam Sơn. Ngay sau đó, thanh âm vang lên nói: ta có thể quyết định tính mạng của ngươi. Dứt lời, một luồng sức mạnh bạo phát liền nghiền ép Nặc Lam Sơn, khiến lão ta phải chịu thống khổ. Đáp lại, cái tên Nặc Lam Sơn vô cùng tức giận. Phía xa, nhìn Minh Dục ra tay, La Phong cùng Hồng và Lôi Thần kinh ngạc nói: đây chính là sức mạnh của vực chủ sao? Dứt lời, ánh mắt mọi người liền chăm chú nhìn về phía xa kia. Thế nhưng đúng vào lúc ấy, trong khoảnh khắc Minh Dục chuẩn bị lấy mạng Nặc Lam Sơn, thì bất ngờ hư ảnh người đứng đầu Bách Hổ Lâu đột nhiên xuất hiện. Sau đó, hắn ta liền đứng ra nói chuyện với Minh Dục về chuyện của Nặc Lam Sơn và ép Minh Dục phải thả người. Nghe thế, Minh Dục mặt cũng liền tỏ ra nghiêm trọng. Còn tên kia, cuối cùng hắn ta lạnh lùng quát: chuyện này chấm dứt ở đây. Dứt lời, hư ảnh hắn ta cũng liền biến mất vào hư vô. Nhìn thấy chuyện vừa xảy ra, La Phong cùng mọi người mặt liền biến sắc, tất cả đều không cam lòng. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, bố Lạc Lâm và ông ngoại của cô ta rất nhanh đã bắt đầu quá trình mở ra truyền thừa thủy tinh cầu. Nhất thời, khi kết hợp 3 lớp mật mã truyền thừa, hàng loạt những dãy số cũng liền hiện ra trước mắt hai ông cháu. Nhìn thấy nó, bố Lạc Lâm thanh âm vang lên nói: đây là thủy tinh cầu truyền thừa sao? Nghe vậy, ông ngoại của cô ta liền đáp: đúng vậy, đối với cháu bây giờ, hoàng vị đã trong lòng bàn tay. Dứt lời, tiếng cười của ông ta vang vọng khắp căn phòng. Nhất thời, khi mật mã hoàn thành, truyền thừa thủy tinh cầu như những khối lập phương để góc cạnh cũng liền hiện ra. Trở lại với La Phong và đồng đội, sau khi trở lại phi thuyền, gạt đi sự tức giận, mọi người rất nhanh đã ngồi cùng nhau bàn bạc. Rất nhanh, ba người đã liền cùng nhau trao đổi về những món bảo vật mà mình đã tìm được ở bên trong thế giới con. Theo sự phân phát của La Phong, mỗi người đều được những món bảo vật khác nhau. Sau đó, mọi người cũng liền cất đi. Không lâu sau, Lôi Thần làm theo lời La Phong cũng liền chọn bí pháp lôi đỉnh của Tạp Bố Giới Chủ để tu luyện. Rất nhanh, sau khi nhìn thấy bí pháp, Lôi Thần kích động tới mức mặt đỏ bừng, nhắm mắt lại, bắt đầu học lôi đỉnh bí pháp. Còn phía xa, Hồng và La Phong thì đang trao đổi với nhau một chút về việc xử lý những món bảo vật mà cả nhóm lấy được. Thế nhưng, đang trong lúc hai người bàn bạc thì Lôi Thần đột nhiên đi tới, sau đó phấn khích nói: đại ca, Tam Tử, ta nói với các ngươi một việc. Nghe thế, Hồng giật mình hỏi lại: làm sao vậy? Đáp lại, Lôi Thần lẩm bẩm nói: Tam Tử không phải nói hắn được truyền thừa Vẫn Mặc Tinh sao? Ta dường như tìm được truyền thừa của Tạp Bố Giới Chủ. Nghe vậy, La Phong cùng Hồng kinh ngạc. Thế, Lôi Thần lập tức giải thích. Sau đó từ trong tay anh ta, một luồng ánh sáng lóe lên. Chỉ trong tích tắc, một luồng ánh sáng kèm theo những ý tự đã liền sáng lên. Sau đó một thanh âm cười lớn vang vọng nói: ta tự do rồi. Lời nói vừa dứt, hư ảnh ông già trí năng ở trong thế giới con với cái bụng bự cũng liền xuất hiện trong hư không. Sau đó, nhìn Lôi Thần, ông liền chúc mừng anh đã trở thành đệ tử của Tạp Bố Giới Chủ. Thấy thế, mọi người vô cùng kinh ngạc. Đến đây, ai cũng không thể tin được Lôi Thần có thể đạt được chuyện may mắn đến như vậy. Thế nhưng đúng vào lúc ấy, ở phía sau, thanh âm La Phong vang lên quát: ông biết vụ lừa đảo ông bày ra đã làm hại bao nhiêu người không? Còn Ba Tháp nhìn cảnh tượng vừa xảy ra, cô ấy lại bất chợt nhớ về chủ nhân của mình. Cũng trong lúc đó, ở tại bên trong giới, bất chợt xuất hiện vài bóng người đứng đầu các thế lực xuất hiện. Sau đó, thanh âm vang lên nói: thông báo cho Liên minh Dòng binh Vũ trụ, phân bộ Hắc Long Sơn, lôi đình thế giới này sẽ đình chỉ không làm sát hạch thế giới nữa. Ta muốn cải tạo giới trong giới này một phen. Giới trong giới hoàn toàn có thể thành một địa điểm để liên minh chúng ta huấn luyện bí mật. Nhất thời, thiên địa tối sầm lại, lực bản nguyên vũ trụ mạnh mẽ từ căn cơ của giới trong giới liên miên không dứt tràn ra, làm cả giới trong giới bắt đầu một cuộc cải tạo mới. Loại cải tạo này cũng chỉ có giới chủ mới có thể làm được. Đến đây thì hết tập 122 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.